Di sini tuh berbagai macam suara, guys. Ada ayam, ada angsa, ada kereta, campur jadi satu. Kebun binatang, loh. Iya, kebun binatang. Sama taman safari. Taman safari. Kurang anjing aja belum ada di sini. Ada ular. Mm-hmm. Ada jin ya, Mbak ya. Ipan kalau malam, ya kemarin malam menanyakan dia. Sama. Ada ular, Pak? Ada lah. Ya kan cedek kan? Gak piara-piara ular. Itu depan. Kobra. Memang apa anak ular kobra, Mak? Tau ular buah makan, Mak? Ular kobra itu kalau mau deket maghrib, suka keluar. Itu ada yang menggonggong. Apa nih? Belum makan biasanya. Luwe betulnya. Gimana sambil ngarep ya? Urung ini. Urung. Ini seurung ya, Mak. Mau disiram kembali. Gì mẹ, mẹ làm màu quá, mẹ ăn nhanh đi mà cút đi. Nhìn mắt mệt. Cái gì mà nguyết người ta vậy, ăn đi, ngồi nguyết mẹ. Mẹ đăng ảnh chưa, ăn lết photo. Mấy con mẹ khác đăng hết ảnh rồi đấy, mẹ chưa đăng đâu mẹ ạ. Con bắn cho mẹ đầu tiên đấy mẹ. Mẹ không đăng để người khác đăng đi nhá. Lần sau con không gửi cho mẹ nữa. Mẹ quá lèo nhèo.
Mày bớt sụt sụt đi nha. Đừng có sụt xịt nữa, ăn nhanh lên, hốc nhanh lên mà đi đi. Thuốc sổ run là cái gì đấy? Nhanh lên để tao đi chăn trâu chứ ngồi đây mà hồ nhìn mày hoài nữa. Nhanh lên. Mà lên. Nhanh. Go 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 go. Hiểu không? Không. Con mập đi. Ăn đi. Ăn à? Thì mẹ ăn chứ ở đây ai hầu mày nữa. Về Việt Nam có người hầu chứ ở đây á. Coi khinh. Ăn xong lau mồm đi. Nhìn mắc mệt. Nhìn mà ghét á. Nhìn hoài ngày nào cũng nhìn ngửa mắt. Dù cái này cứ kết nạp được về bọn này. Khó mấy cái này. Trời ơi. Đừng vứt đi, để cho ai vứt nữa mẹ. Trời, cái mồm nước như mồm hà mã luôn đó. Nó thách thành cặp đôi rồi đó. Hiểu không? Sắp thành cặp đôi hà mã rồi đấy. Đừng có uống nước kiểu như vậy. Nó không chấp nhận điều đấy đâu. Amin. Okay, bu. Mình nhìn ai? Hốt xong chưa? Chưa. Mệt quá. Sợ máy nha. Mày mập đít chứ. Tao cao. Chứ mày là mập đít rồi đấy. Ghê, mày tìm cái mập đít. Con nhanh nhanh về Việt Nam mà đẻ. Open baby, hiểu không? Open baby, yeah, you na. Open baby nhá.
Anh này mà masker. Ini mak. Sikit mak, itu apa lagi? Sikit dah. Satu tunggu. Gawal loro ya aku mak. Sikit.